Xin chào toàn thể chị em và các bạn nhé. Chúc chị em các bạn một ngày mới thật nhiều niềm vui và sức khỏe. Thì hôm nay Phong Người Việt làm món bắp giò cuộn kiểu dăm bông thịt nguội chị em các bạn này. Món này mình làm mình thấy ăn cũng rất là ngon miệng luôn, và cách làm thì rất dễ dàng. Chị em có thể làm tại nhà để ăn trong dịp lễ Tết, hoặc là nhà chị em nào mà có kinh doanh buôn bán bánh mì đó, mình làm cái món giò kiểu này á, mình để mình bán bánh mì rất là ngon miệng mà được rất nhiều người yêu thích. Ăn cái miếng giò á, nó có cái độ ngọt của thịt và nó rất là thơm chị em các bạn. Thì hy vọng rằng qua video này chị em các bạn có thêm một món giò ngon nhé. Thì để làm cái món giò dăm bông thịt nguội thì chị em các bạn cũng chuẩn bị cho mình miếng thịt bắp giò nhé. Thì hôm nay mình sử dụng ở đây là một cái bắp giò trước chị em các bạn này. Cái này là 1,6 kg đó chị em các bạn. Thì bây giờ mình sẽ đi lọc bỏ cái phần xương ra nhé. Giò này thì chị em các bạn mua về chúng ta rửa chanh muối cho nó sạch rồi để ráo nước, mình sẽ lọc bỏ cái phần xương này ra. Nếu mà chị em các bạn không lọc được thì nhờ cái chị bán thịt người ta lọc dùm cho nhé. Cái này thì lọc nó cũng dễ thôi. Thì ngày xưa các cụ có nói là ăn thì chỗ sau mà cho nhau thì chỗ trước, thì mình thì cũng không hiểu câu nói này như thế nào, nhưng mà mình thấy cái bắp giò trước thì khi mình làm ra ăn cái giò nó thơm hơn làm giò sau đó chị em các bạn. Cái xương này thì chúng ta có thể đưa đi hầm để nấu canh, rất là ngọt nước đó chị em các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ lọc hết cái phần thịt riêng ra chị em các bạn nhé. Thịt bắp giò trước này rất là nhiều thịt luôn. Thường thịt bắp giò nó sẽ thơm và ngon hơn những cái phần thịt khác chị em các bạn nhé. Đặc điểm của bắp giò thì nó hơi cứng một chút, nhưng mà khi mình làm ra thịt nó vừa thơm vừa chắc, ăn rất là ngon miệng luôn. Mình sẽ cắt cái thịt bắp giò này ra những cái miếng nhỏ nhỏ ra chị em các bạn nhé. Rồi bây giờ chị em các bạn dùng cái thông dao này, hoặc là chúng ta dùng cái búa dần thịt đó, mình dần nhẹ nhẹ cái phần thịt này một xíu để cho cái thịt nó được mềm hơn nha chị em các bạn. Mình dần theo cái đường ngang của thửa thịt nhé. Tiếp theo đây mình sẽ đi ướp và gia vị cho cái phần thịt này nha chị em các bạn. Mình ướp vào đây là một thìa canh muối hồng. Muối hồng thì giúp cho cái thịt của chúng ta khi làm ra nó có màu đẹp hơn nha chị em các bạn. Cái này chị em các bạn. Chị em các bạn có thể là sử dụng muối đỏ cũng được. Nhưng muối đỏ thì mình phải sử dụng cái tỷ lệ thấp hơn nhé. Muối hồng thì nó cũng giống như cái muối ăn bình thường thôi, nhưng mà khi mình nấu lên thì màu nó sẽ đẹp hơn. Một thìa canh hạt nêm, một thìa canh đường, một thìa canh tiêu bột, mình cho tiêu vào thì giò mình nó sẽ thơm hơn. 1/4 thìa canh bột ngọt, 2 thìa canh nước mắm, hành tỏi thì mỗi loại 20g nhé chị em các bạn. 2 thìa canh rượu. Rượu này thì mình sử dụng rượu trắng cao độ. Nếu chị em các bạn mà có cái rượu áp xanh mình cho vào thì nó cũng thơm hơn, nhưng không có thì mình sử dụng rượu trắng cũng được. Rồi bây giờ mình dùng tay mình bóp cho cái thịt được thấm gia vị nha chị em các bạn nhé. Mình bóp cho thịt được thấm đều gia vị như vậy chị em các bạn nhé. Rồi bây giờ chị em các bạn cho thịt vào trong ngăn mát tủ lạnh ướp cho mình tầm 2 tiếng. Nếu có thời gian ướp càng lâu thịt nó sẽ thấm đều, và khi mình làm ra món giò của mình nó sẽ ngon hơn chị em các bạn. Mình cho vào đây một xíu muối, một củ hành, một xíu gừng để mình luộc cho nó thơm nhé. Rồi trong khi chờ ướp thịt thì mình sẽ đi luộc một miếng da heo để lát nữa mình cho chung vào trong phần giò luôn chị em các bạn nhé. Thì hôm nay mình sử dụng ở đây là 100g da heo. Cái da heo mình đã luộc được khoảng 15 phút rồi đấy chị em các bạn. Bây giờ là nó chín rồi nhé, mình vớt ra. Chị em các bạn vớt ra trong cái thau nước đó để cho nó nhanh nguội, thì lại da nó được tròn và trắng hơn. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái phần da này ra nha chị em các bạn. Mình cắt sợi ra là được. Mình cho cái da vào để mình tạo cái vân gân cho cái giò dăm bông của mình nhìn nó đẹp, với lại ăn nó cũng ngon hơn. Rồi thì sau khi mình cũng đã ướp và được thấm gia vị rồi đó chị em các bạn. Bây giờ mình tiến hành đi gói giò nhé. Mình trải cái lớp da lên trên thớt thế này chị em các bạn nhé. Mình để lên dưới thêm một cái lớp màng bọc thực phẩm nữa để lát nữa mình cuộn cho nó dễ. Bây giờ mình sẽ sắp thịt vào. Chúng ta sẽ sắp thịt theo cái chiều gân chị em các bạn này. Đấy, nếu chúng ta gói chiều nào thì chúng ta sẽ sắp theo cái chiều đấy. Chúng ta sắp thế này đến khi chúng ta cắt cái miếng thịt ra đó, nó sẽ thở thịt ngang mà nó phải đẹp hơn nhé. Mình sẽ cho một ít da, mình sắp xen kẽ vào, khi mình cắt cái khoanh giò ra trông nó sẽ đẹp hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cuộn lại nha chị em các bạn. Mình cuốn cho nó hơi chặt chặt một chút chị em các bạn.
Rồi bây giờ mình sẽ bọc ngoài một lớp lá chuối nữa chị em các bạn nhé, để khi mình luộc hay là mình hấp cái giò cho nó thơm. Mình gói giống như gói bánh tét vậy đấy chị em các bạn. Chị em các bạn khéo tay thì làm cái này nó rất là đẹp. Cho mình thì lần đầu tiên mình gói giò bằng cách này ấy. Và cũng lần đầu tiên mình gói giống như gói bánh tét đấy chị em các bạn. Đây là cái giò sau khi mình đã cột bằng cái dây dù này. Trông nó cũng không được đẹp lắm nha, nhưng mà không sao, bởi vì cái này mình làm để mình luộc cho nó khỏi bị mất cái nước ngọt thôi mà. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái giò vào để mình hấp chị em các bạn nhé. Mình sẽ hấp cái giò này tầm khoảng 1 tiếng đồng hồ nhé chị em các bạn. Chúng ta sẽ mở cái mức lửa trên trung bình nhé. Thì cái giò này mình cũng đã hấp được 1 tiếng rồi chị em các bạn này. Bây giờ mình sẽ lấy giò ra nhé. Đấy, rất là nóng luôn chị em các bạn ạ. Chị em các bạn tắt bếp rồi để cho nó lắng hơi một xíu rồi mình lấy ra, mình để cho nó nguội hẳn rồi mình cho vào trong ngăn mát tủ lạnh, mình để khoảng nửa ngày thì mình sẽ đem ra để ăn được nha chị em các bạn. Nếu mà ăn nóng thì cái giò này nó chưa ngon đâu chị em các bạn nhé. Thưa chị em các bạn, thì cái món giò dăm bông thịt nguội mình đã để trong ngăn mát tủ lạnh được nửa ngày rồi đó. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho chị em và các bạn xem cái thành phẩm luôn nhé. Thấy giò rất là mịn luôn chị em các bạn này, màu sắc thì cũng rất là đẹp luôn. Làm cách này cái giò mình làm ra rất là thơm luôn. Cái này á, mình ăn chung với lại dưa món, mình chấm với lại muối tiêu chanh, hoặc là mình làm cái chén nước mắm tiêu đó, mình chấm vào là ăn cực kỳ ngon luôn. Thì hoặc là mình làm ra để mình bán bánh mì chị em các bạn. Thì những cái người ta bán bánh mì làm những cái món giò dăm bông thế này để bán bánh mì là cực kỳ ngon. Mình cũng cảm ơn chị em các bạn đã dành thời gian xem video nhé. Hy vọng Tết năm nay nhà chị em các bạn có thêm được một món giò ngon. Cách làm thì rất là đơn giản luôn, ai cũng có thể làm được cho gia đình thưởng thức. Xin chào và hẹn gặp lại chị em các bạn trong những video tiếp theo.